chân vịt tàu thủy được phát minh dựa trên nguyên lý hoạt động của trục vít Archimedes đã tạo ra một cuộc cách mạng lớn trong ngành giao thông đường thủy. Nhờ đó mà những con tàu lớn có thể vận chuyển các container hàng hóa vượt qua đại dương. Thật vậy, ngay từ thời cổ đại, cùng với sự ra đời của chiếc trục vít này, những nguyên lý căn bản nhất của chân vịt tàu thủy đã được khám phá ra. Chúng ta chỉ thấy những con tàu băng qua hàng nghìn km, vượt qua sóng dữ hay những cơn bão khủng khiếp. Nhưng không phải ai cũng biết rằng để vượt qua những thử thách đó của biển cả, đằng sau mỗi con tàu luôn ẩn chứa sự hoạt động đầy bí ẩn, thận trọng và vô hình của chiếc chân vịt. Áp dụng nguyên lý hoạt động của chiếc trục vít Archimedes, nhà sáng chế thiên tài người Pháp ông Frédéric Sauvager đã phát minh ra chiếc chân vịt tàu thủy đầu tiên vào năm 1832. Không dừng lại ở đây, 10 năm sau vào những năm 1840, trên con tàu mang tên Napoleon đi từ cảng Marseille đến đảo Cork, nhà chế tạo tàu thủy ông Auguste Normand đã cải tiến chiếc chân vịt tàu thủy và làm cho nó đạt được vận tốc lên đến 24 km/h. Kể từ đó, những con tàu có thể băng qua đại dương mà không e ngại sóng to gió lớn. Có thể nói nhà sáng chế thiên tài người Pháp Frédéric Sauvager đã cống hiến gần như cả cuộc đời mình để đặt nền móng cho ngành chế tạo chân vịt tàu thủy. Tùy theo từng loại tàu thủy khác nhau sẽ có những chiếc chân vịt với hình thù riêng biệt. Ví dụ chân vịt của tàu thủy tốc độ cao thường được thiết kế để có thể hoạt động đồng thời cả trên và dưới mặt nước. Những chiếc chân vịt dùng cho tàu thủy chạy ở tốc độ cao có đặc điểm là chỉ ngập một nửa trong nước. Nghĩa là khi tàu chạy thì mực nước sẽ ở ngang giữa chiếc chân vịt. Như vậy, nửa dưới của chân vịt ngập trong nước, nửa còn lại sẽ ở trên mặt nước. Điều này sẽ giúp chúng ta tránh được sự tổn thất công suất ở những vòng tua cao, cũng như tránh lực cản do hiện tượng khí xâm thực, nôm na là hiện tượng sủi bọt gây ra khi chạy ở tốc độ lớn. Một nguồn kinh phí không nhỏ đã được bỏ ra để nghiên cứu và cải tiến những chiếc chân vịt tàu thủy nhằm mục đích tạo ra lực đẩy mạnh hơn và gia tăng vận tốc cho tàu. Đồng thời nguyên lý của chân vịt đã được áp dụng trong công nghiệp chế tạo và sản xuất máy bay. Thoạt nhìn những mô hình cánh quạt chân vịt này có vẻ giống nhau, tuy nhiên để tạo ra những chiếc chân vịt hoàn hảo nhất đòi hỏi sự tính toán hết sức tỉ mỉ, chi tiết của các kỹ sư chế tạo. Còn với ông Gobert, người đã sản xuất ra hơn 25.000 chiếc chân vịt tàu thủy, cuộc đời của ông cũng giống như một chuyến hành trình. Những mô hình này là kết quả của hơn 30 năm gắn bó với nghề của tôi. Mỗi cái trong số chúng đều có vai trò quan trọng như nhau, góp phần sản xuất ra những chiếc chân vịt hoàn hảo nhất, đáp ứng với mỗi loại tàu khác nhau, mỗi nhu cầu sử dụng khác nhau. Tôi đã từng sản xuất chân vịt cho tàu đánh bắt xa bờ, tàu ngầm, tàu chạy với tốc độ thấp hay thậm chí cả những chiếc tàu hải quân quốc gia Pháp. Với tôi, mỗi mẫu chân vịt đều mang theo mình một câu chuyện, một đặc điểm riêng. Hầu như tất cả mọi người trong chúng ta khi nhìn thấy vật khối bằng gỗ này thì đều tự hỏi đây là cái gì. Phần lớn cho rằng đây là mô hình thu nhỏ của một chiếc cầu thang. Chẳng ai trong chúng ta có thể tưởng tượng rằng nó dùng để sản xuất những chiếc chân vịt tàu thủy. Mô hình bằng gỗ này cũng chính là yếu tố đầu tiên phục vụ cho việc sản xuất khuôn cát nung, nền tảng ban đầu để đúc những chiếc chân vịt. Sự chi tiết của mô hình bằng gỗ này giúp các nhà sản xuất tính toán ra chiếc khuôn với hình dáng, kích thước chuẩn xác nhất. Chính từ vật khối bằng gỗ mà phần lớn trong chúng ta lầm tưởng rằng đó là mô hình cầu thang thu nhỏ này sẽ được sử dụng để làm ra những mô hình cánh chân vịt.
Để điều chỉnh kích thước chiếc chân vịt, những người kỹ sư sẽ lần lượt thêm hoặc bớt những lớp gỗ này. Đối với những chiếc chân vịt 4 cánh, mô hình ban đầu sẽ được sử dụng 4 lần nhằm tạo ra 4 cánh của chiếc khuôn bằng cát nung. Mỗi chiếc khuôn cát nung tạo ra chỉ để sử dụng một lần duy nhất. Tuy nhiên, việc tạo ra chúng không hề đơn giản chút nào. Để tạo ra những chiếc khuôn cát nung này, những người thợ sẽ dùng cát trắng và chất kết dính trộn lại với nhau bằng máy để tạo nên một hỗn hợp có màu hồng nhạt. Sau đó, họ sử dụng mô hình bằng gỗ và hỗn hợp này để tạo thành chiếc khuôn đúc cánh quạt của chân vịt. Sau khi khuôn đã thành hình, trên mặt đất, những người thợ thủ công sẽ dùng chiếc máy xịt nhỏ để thổi những hạt cát còn sót lại trên phần cánh quạt của khuôn để đảm bảo sự tinh tế sắc nét của cánh quạt. Hãy nhìn những con tàu ngoài xa, chúng sẽ đi tới khắp châu lục. Cuộc hành trình này không chỉ là của riêng những con tàu, mà nó còn là hành trình của những chiếc chân vịt nữa. Với chúng tôi, những người sản xuất chân vịt tàu thủy, chúng tôi cảm thấy dường như mình cũng được đi du hành như chúng vậy. Bất cứ ở đâu, cứ nhìn những con tàu, tức là chúng ta thấy sự hiện diện của những chiếc chân vịt. Việc lắp đặt chân vịt trên các con tàu rất quan trọng. Nó ảnh hưởng trực tiếp đến việc vận hành của những chiếc tàu này. Sau này, khi những chiếc chân vịt được đưa vào sử dụng một cách rộng rãi hơn, ví dụ như các con tàu đi đánh bắt ngoài xa, thì việc giảm thiểu tiếng ồn khi nó hoạt động là một yêu cầu hàng đầu. Bởi tiếng động phát ra khi những chiếc chân vịt hoạt động sẽ khiến các loài cá bỏ chạy. Ngày nay, chân vịt được sản xuất bằng nhiều chất liệu khác nhau như đồng thau, thép không rỉ, hay thậm chí các nhà sản xuất tàu còn tạo ra những hợp kim đặc biệt chỉ chuyên dùng để chế tạo chân vịt. Tất cả những điều đó chỉ để những chiếc chân vịt được sản xuất ra sẽ hoạt động hiệu quả hơn tùy theo những mục đích sử dụng khác nhau của mỗi con tàu. Do yêu cầu ngày càng khắt khe của khách hàng, các kỹ sư, nhà thiết kế luôn phải tìm tòi nghiên cứu nhằm tạo ra những chiếc chân vịt hoàn hảo nhất và hoạt động hiệu quả. Họ cần biết lựa chọn chất liệu phù hợp để chế tạo ra những chiếc chân vịt đáp ứng tốt nhất với yêu cầu của khách hàng. Và cũng chính vì thế, hiện nay trong các trung tâm nghiên cứu về lĩnh vực này, các kỹ sư vẫn đang tiến hành thí nghiệm nhằm khắc phục nhược điểm này của những chiếc chân vịt bằng công nghệ laser. Chân vịt tàu thủy cũng như những bánh xe lăn trên đường sẽ bị mòn dần theo thời gian do ảnh hưởng của hiện tượng khí xâm thực khi hoạt động trong nước. Những nhiệm vụ mà chiếc chân vịt mang trên mình không hề đơn giản. Trong lòng trung tâm nghiên cứu về tàu thủy tại Pháp, những chiếc chân vịt được sản xuất với kích thước nhỏ hơn kích thước thực. Chúng được chạy thử, quay thử trong nước.
Chúng sẽ được điều chỉnh trên thiết kế thông qua các thông số thu được của những thử nghiệm này, sao cho tốc độ đạt được là cao nhất nhưng gây ra tiếng ồn nhỏ nhất. Có thể nói những chiếc chân vịt cần phải hoạt động một cách thực sự thận trọng. Tại Paris, các nhà nghiên cứu của ngành chế tạo chân vịt tàu thủy tiến hành các cuộc thí nghiệm thăm dò đối với chân vịt sử dụng cho tàu ngầm. Tiếng ồn mà chân vịt tạo ra gây ảnh hưởng rất lớn. Sâu dưới lòng đại dương, tàu ngầm có thể dễ dàng bị phát hiện chỉ bởi những tiếng động dù rất nhỏ phát ra từ cánh quạt của chân vịt. Việc vận hành của chiếc chân vịt ở trong nước đôi khi cũng mang tính chiến lược quan trọng, bởi vì dù chỉ là một tiếng ồn rất bé phát ra cũng có thể gây nguy hiểm cho những người lính khi đang thực hiện các nhiệm vụ tuyệt mật dưới lòng biển khơi. Tính chất công việc của những người lính này đòi hỏi những chiếc chân vịt không những vô hình mà còn phải tuyệt đối im lặng. Dưới lòng đại dương, sự im lặng tuyệt đối đồng nghĩa với sự bí mật tuyệt đối. Luy-le-Mans, thị trấn nằm ở trung tâm của vùng Berry, được coi là vùng có truyền thống lâu đời nhất với nghề đúc kim loại. Ngay từ thời Trung Cổ, người dân của vùng này đã biết làm nóng chảy kim loại, sau đó đổ kim loại nóng chảy vào khuôn để đúc đồ vật. Trong quá trình sản xuất chân vịt, bên cạnh việc làm ra những chiếc khuôn cắt nung hoàn hảo, thì nhiệt độ khi làm nóng và đúc kim loại cũng có vai trò rất quan trọng. Người thợ rèn luôn phải để mắt đến nhiệt độ, màu của kim loại trong quá trình nung. Nhiệt độ cần đạt đến là từ 950 đến 970 độ C. Tuy nhiên, lý tưởng nhất là 960 độ C. Bất cứ một sơ suất nào trong khâu này cũng gây ảnh hưởng trực tiếp tới chất lượng của bộ phận chân vịt được đúc ra, cũng như sự thành công của toàn bộ quá trình. Tính đến nay, xưởng của tôi đã sản xuất ra khoảng 25.000 chiếc chân vịt tàu thủy. Các bạn thấy đấy, việc sản xuất chân vịt tàu thủy cũng như các công việc khác đòi hỏi người thợ cần phải có một phương pháp làm việc hợp lý. Tôi đã từng thấy những chiếc chân vịt được đúc từ hơn 80 đến 100 tấn nguyên liệu. Đó là những chiếc chân vịt có 6 cánh, có đường kính lên đến 10-11 mét. Chứng kiến quá trình họ làm ra chúng, tôi cảm thấy chỉ một sơ suất nhỏ thôi, toàn bộ công việc này sẽ thực sự trở thành thảm họa. Và ngược lại, nếu không có bất cứ sai sót nào, công việc của họ sẽ thành công vang dội. Khi chân vịt tàu thủy ra đời, không ai tin rằng nó sẽ phát triển được như ngày nay. Tuy nhiên, chỉ sau khi ra đời vài thập niên, chân vịt tàu thủy thậm chí đã để lại dấu ấn trong những giao dịch thương mại lớn trên thế giới. Nhờ có những chiếc chân vịt ngày một hiện đại và hoàn hảo, con tàu Normandy thứ 16 của thuyền trưởng Bellec đã đạt đến vận tốc 37 km/h, tiến thẳng tới Rotterdam. Trên tàu luôn sẵn có một chiếc chân vịt sơ cua. Bạn biết đấy, thời gian để sản xuất ra một chiếc chân vịt kéo dài tới 3-4 tháng. Những người thợ cần có thời gian để làm ra một chiếc khuôn phù hợp với yêu cầu bạn đưa ra, đun chảy kim loại, rồi sau đó đúc kim loại vào khuôn. Vì thế, tôi cho rằng trên mỗi chiếc tàu cần có ít nhất một chiếc sơ cua. Điều đó đảm bảo cho chiếc tàu của bạn vận hành đúng theo kế hoạch. Chiếc chân vịt sơ cua này nặng tới 65 tấn.
Để sản xuất ra những chiếc chân vịt như thế này, thay vì sử dụng khuôn cắt nặng vài trăm kg, nhà sản xuất sẽ phải dùng tới những chiếc khuôn ghép từ những khối bê tông nặng hàng tấn. Chúng ta đang xem quá trình sản xuất chân vịt ở nhà máy sản xuất chân vịt lớn nhất thế giới, có trụ sở gần thành phố Rotterdam. Với quy mô lớn, nơi đây có thể sản xuất ra những mẫu chân vịt nặng tới 100 tấn, đường kính lên đến 13 mét. Ở trung tâm của khuôn bê tông, kim loại nóng chảy sẽ dần dần trở nên cứng lại. Và tại đây, chiếc chân vịt đã được hình thành. Tuy nhiên lúc này, chân vịt vẫn chưa được lắp ráp ngay lên các con tàu để thực hiện nhiệm vụ của mình. Sau khi được tách ra khỏi khuôn, chúng sẽ được kiểm tra, cân đối, mài bóng, thử nghiệm với những motor lên đến 10.000, 20.000, 50.000 mã lực. Sau đó, sau khi hoàn tất tất cả các công đoạn này, chúng sẽ bắt đầu được lắp ráp để thực hiện sứ mệnh của mình. Chúng ta chỉ có thể nhận thấy chiếc chân vịt nhờ những vệt nước dài mà nó để lại trên mặt nước. Tuy nhiên ở bên dưới, nơi chúng ta không thể quan sát được, nó đảm nhận công việc của các vị thần khổng lồ Titan, đó là đẩy chiếc tàu Normandy 16 với chiều dài lên đến hơn 270 mét. Kích thước của chân vịt luôn tương ứng với kích thước của con tàu mà nó sẽ được lắp vào. Nếu kích thước của tàu nhỏ, thì chân vịt sản xuất ra cho chiếc tàu cũng sẽ được làm nhỏ đi. Bạn đã bao giờ trông thấy một chiếc chân vịt có đường kính 8,6 m chưa? Rất ấn tượng phải không? Còn bây giờ, bạn hãy thử hình dung chiếc motor cần để đẩy một vật hơn 40 tấn phải như thế nào. Chắc hẳn kích thước của nó cũng gây ngạc nhiên không kém. Chân vịt mà bạn đang thấy ở đây là mô hình chân vịt của tàu Normandy, một chiếc chân vịt có 3 cánh. Tuy nhiên, khi hoạt động, nó gây ra độ rung rất lớn cho tàu Normandy. Bạn hãy hình dung đây là những chiếc kính chắn gió, những cột đèn. Độ rung mà chiếc chân vịt 3 cánh này tạo ra đủ sức làm vỡ hết tất cả các hệ thống chắn gió và cột đèn này. Điều này làm tôi nhớ đến một người quen cũ. Anh ấy nói với tôi rằng anh ấy đã bị rung đến mức không thể bật nổi bật lửa để đốt điếu thuốc. Cũng chính vì thế mà người ta đã nghiên cứu và sản xuất ra những chiếc chân vịt 4 cánh để khắc phục nhược điểm của chiếc chân vịt tàu Normandy. Sức mạnh, ít tiếng ồn, tốc độ, một chiếc chân vịt lý tưởng luôn là thử thách đối với các kỹ sư và kỹ thuật viên. Chúng tôi đang đo nhiệt độ. Nhiệt độ cần đạt được là khoảng 980 độ C. Nhiệt độ lúc này mới chỉ là 925 đến 930 độ. Việc này cũng giống như chúng ta nấu ăn vậy. Đầu tiên là chuẩn bị nguyên liệu, sau đó cho chúng vào nấu lên, xử lý, nêm nếm, thêm muối, điều chỉnh lửa, rồi đổ ra bát và trình bày cho đẹp mắt.
Cuối cùng cũng đến lúc chúng ta hưởng thành quả rồi. Chúng ta đã phải vất vả làm ra chiếc khuôn, để rồi bây giờ đập vỡ nó như thế này đây. Hôm qua, chúng tôi bắt đầu từ 10 giờ 30. Vậy là để sản xuất ra chiếc chân vịt này, chúng ta đã bỏ ra hơn 24 tiếng. Để tôi đến tận nơi xem nào. Cánh sạch sẽ, vẫn còn nóng, nước kim loại rất đẹp. Chúng ta có thể thấy chất lượng bề mặt kim loại, hình dáng cánh quạt đều đạt tiêu chuẩn. Công việc đã hoàn thành. Biển cả và đại dương gắn liền với cuộc sống của tôi. Tôi sinh ra và lớn lên ở đây. Vì thế, khi còn trẻ tôi đã mua một chiếc tàu nhỏ để đi đánh cá. Sau này có thể tôi sẽ mua một chiếc tàu lớn hơn để thỏa mãn tình yêu biển cả. Một chiếc tàu tốt với một động cơ tốt cũng sẽ chẳng để làm gì nếu chúng ta không có một chiếc chân vịt tốt. Những chiếc chân vịt vẫn phát triển không ngừng bởi những đòi hỏi ngày càng khắt khe hơn, nhanh hơn, mạnh hơn và ít tiếng ồn hơn.